Quốc Anh chào tất cả các bạn. Chúng ta đang bắt đầu một ngày mới. Quốc Anh chúc tất cả các bạn thật nhiều phước lành và may mắn. Ngay bây giờ, các bạn có thể rót cho mình một cốc nước, đặt ngay bên cạnh. Sau khi chúng ta cùng lắng nghe những câu thần chú và cùng cộng hưởng lời cầu nguyện, chúng ta uống cốc nước này trong chánh niệm. Ngay bây giờ, tôi biết ơn ngọn đèn tâm linh trí tuệ. Tôi biết ơn bảo tháp thạch thanh trắng. Tôi biết ơn hoa. Tôi biết ơn nước. Tôi biết ơn chuông. Tôi biết ơn tất cả những gì hiện hữu ngay bây giờ trợ lực cho tất cả chúng ta trong nghi lễ buổi sáng này. Khi lắng nghe những câu thần chú may mắn, chúng ta thiết lập năng lượng của mình bắt đầu ngày mới. Chúng ta là biểu hiện của rung động cao. Chúng ta là biểu hiện của tình yêu vô điều kiện. Chúng ta trở thành người may mắn. Chúng ta trở thành một quý nhân của tất cả mọi người. Chúng ta mang nguồn năng lượng tích cực rung động cao vào cuộc sống của chúng ta, đi khắp mọi nơi, gặp gỡ tất cả mọi người, truyền năng lượng tích cực. Từ đó chúng ta rất dễ dàng thu hút may mắn và thu hút nhiều quý nhân vào trong cuộc đời của chúng ta. Và chúng ta cùng cộng hưởng những lời cầu nguyện. Chúng ta trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu vô điều kiện. Chúng ta thực hiện đúng theo quy luật cho và nhận trong vũ trụ này. Những gì chúng ta cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện, chúng ta luôn được vũ trụ đền đáp xứng đáng vào đúng thời gian thần thánh. Ngay bây giờ, hãy thả mình vào không gian trái tim của bạn và lắng nghe những câu thần chú đầy sức mạnh. Nhẹ nhàng nhắm mắt lại và tập trung vào sự lên xuống của hơi thở. Chú ý hơi thở của bạn khi bạn hít vào và thở ra. Hít thở sâu và từ từ thở ra. Đầu hàng với hơi thở của bạn và cho phép nó trở nên nhịp nhàng, giống như những con sóng vỗ bờ. Để ý xem bạn cảm thấy như thế nào. Khi bạn hít vào, hãy hít vào tình yêu với bản thân. Và khi bạn thở ra, hãy thở ra bất kỳ nỗi sợ hãi hay căng thẳng nào. Hãy lấp đầy không gian trái tim của bạn với lòng biết ơn đối với con người của bạn. Và giải phóng mà không phán xét bất kỳ suy nghĩ hoặc cảm xúc nào. Khi tâm trí bạn lang thang, hãy nhẹ nhàng đưa sự chú ý của bạn trở lại hơi thở, trở lại trung tâm và trở lại trái tim của bạn. Theo dõi hơi thở của bạn đến giữa lồng ngực, đến trung tâm tim của bạn. Đặt nhẹ bàn tay lên trái tim bạn. Hít thở thêm vài hơi và đi sâu hơn vào trái tim của bạn. Hít vào và nhìn vào bên trong với tình yêu của chính mình. Thở ra và nhìn ra thế giới với tình yêu của người khác. Làm điều này cho đến khi hơi thở của bạn nhịp nhàng và bạn cảm thấy bình tĩnh và tập trung. Hình dung đặt một viên ngọc trai có ánh sáng trắng ở trung tâm của trái tim bạn. Cảm nhận nó đang phát ra ánh sáng trắng rạng rỡ từ thời điểm này. Cảm nhận năng lượng này tràn ngập trái tim, cơ thể và tâm trí của bạn. Thấy mình được tắm trong nguồn năng lượng thần thánh rạng rỡ này, điều kỳ diệu của tạo hóa. Đây là ánh sáng của con người bạn, bản chất thiêng liêng của tình yêu. Mở rộng trái tim bạn như một cầu nối bên ngoài cơ thể và tâm trí của bạn, đưa bạn sâu hơn vào con người thật của mình.
Cảm nhận năng lượng này phát ra từ trái tim của bạn theo mọi hướng. Ngay bây giờ, hãy lắng nghe lặp đi lặp lại những câu thần chú đầy sức mạnh, nhiếp tâm trong chánh niệm. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Tôi mang may mắn của tôi đến mọi nơi tôi đến. Tôi lan tỏa may mắn của tôi đến mọi người tôi gặp. Mọi người vui mừng khi tôi có mặt. Mọi người đều mong muốn tôi hạnh phúc và thành công. Tôi dễ dàng thu hút tiền bạc và quý nhân vào cuộc đời tôi. Tôi là người may mắn. Tôi suy nghĩ, nói và hành động tích cực. Tôi gửi năng lượng rung động cao đến vũ trụ. Tôi sống thuận theo quy luật tự nhiên, quy luật vũ trụ. Trời đất luôn phù hộ cho tôi. Tôi thu hút những điều tích cực và những người tích cực trong cuộc sống của tôi. Tôi hạnh phúc, khỏe mạnh và yêu đời. Tôi chọn làm những điều tuyệt vời ngày hôm nay. Hôm nay, tôi tận hưởng mọi khoảnh khắc một cách trọn vẹn nhất. Hôm nay, tôi tử tế hơn, thông minh hơn và khôn ngoan hơn. Tôi vui vẻ chấp nhận mọi thử thách mà cuộc sống mở ra cho tôi. Tôi đã sẵn sàng để bắt đầu một ngày mới. Tôi chịu trách nhiệm về cuộc sống của tôi. Tôi luôn nhận được chỉ dẫn của vũ trụ để hoàn thành tốt mọi việc. Tôi ngày càng thăng tiến trong sự nghiệp của mình. Tôi không ngừng phát triển bản thân trong mọi hoàn cảnh. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, biến thử thách thành cơ hội thành công. Tôi có sức mạnh vô hạn để khiến tất cả ước mơ của tôi trở thành sự thật. Tôi luôn nỗ lực tìm thấy giải pháp ở hiện tại để tiến đến thành công. Tôi hạnh phúc khi nhìn thấy nỗ lực của mình được đền đáp xứng đáng. Tôi mang những điều tốt đẹp tôi nhận được từ cuộc đời cho đi với trái tim chân thành. Tôi là người may mắn và hạnh phúc. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Tôi mang may mắn của tôi đến mọi nơi tôi đến. Tôi lan tỏa may mắn của tôi đến mọi người tôi gặp. Mọi người vui mừng khi tôi có mặt. Mọi người đều mong muốn tôi hạnh phúc và thành công. Tôi dễ dàng thu hút tiền bạc và quý nhân vào cuộc đời tôi. Tôi là người may mắn. Tôi suy nghĩ, nói và hành động tích cực. Tôi gửi năng lượng rung động cao đến vũ trụ. Tôi sống thuận theo quy luật tự nhiên, quy luật vũ trụ. Trời đất luôn phù hộ cho tôi. Tôi thu hút những điều tích cực và những người tích cực trong cuộc sống của tôi. Tôi hạnh phúc, khỏe mạnh và yêu đời. Tôi chọn làm những điều tuyệt vời ngày hôm nay. Hôm nay, tôi tận hưởng mọi khoảnh khắc một cách trọn vẹn nhất. Hôm nay, tôi tử tế hơn, thông minh hơn và khôn ngoan hơn. Tôi vui vẻ chấp nhận mọi thử thách mà cuộc sống mở ra cho tôi. Tôi đã sẵn sàng để bắt đầu một ngày mới. Tôi chịu trách nhiệm về cuộc sống của tôi. Tôi luôn nhận được chỉ dẫn của vũ trụ để hoàn thành tốt mọi việc. Tôi ngày càng thăng tiến trong sự nghiệp của mình. Tôi không ngừng phát triển bản thân trong mọi hoàn cảnh. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, biến thử thách thành cơ hội thành công. Tôi có sức mạnh vô hạn để khiến tất cả ước mơ của tôi trở thành sự thật. Tôi luôn nỗ lực tìm thấy giải pháp ở hiện tại để tiến đến thành công. Tôi hạnh phúc khi nhìn thấy nỗ lực của mình được đền đáp xứng đáng. Tôi mang những điều tốt đẹp tôi nhận được từ cuộc đời cho đi với trái tim chân thành. Tôi là người may mắn và hạnh phúc. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Tôi mang may mắn của tôi đến mọi nơi tôi đến. Tôi lan tỏa may mắn của tôi đến mọi người tôi gặp. Mọi người vui mừng khi tôi có mặt. Mọi người đều mong muốn tôi hạnh phúc và thành công. Tôi dễ dàng thu hút tiền bạc và quý nhân vào cuộc đời tôi. Tôi là người may mắn. Tôi suy nghĩ, nói và hành động tích cực. Tôi gửi năng lượng rung động cao đến vũ trụ. Tôi sống thuận theo quy luật tự nhiên, quy luật vũ trụ. Trời đất luôn phù hộ cho tôi. Tôi thu hút những điều tích cực và những người tích cực trong cuộc sống của tôi. Tôi hạnh phúc, khỏe mạnh và yêu đời. Tôi chọn làm những điều tuyệt vời ngày hôm nay. Hôm nay, tôi tận hưởng mọi khoảnh khắc một cách trọn vẹn nhất. Hôm nay, tôi tử tế hơn, thông minh hơn và khôn ngoan hơn. Tôi vui vẻ chấp nhận mọi thử thách mà cuộc sống mở ra cho tôi. Tôi đã sẵn sàng để bắt đầu một ngày mới. Tôi chịu trách nhiệm về cuộc sống của tôi. Tôi luôn nhận được chỉ dẫn của vũ trụ
để hoàn thành tốt mọi việc. Tôi ngày càng thăng tiến trong sự nghiệp của mình. Tôi không ngừng phát triển bản thân trong mọi hoàn cảnh. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, biến thử thách thành cơ hội thành công. Tôi có sức mạnh vô hạn để khiến tất cả ước mơ của tôi trở thành sự thật. Tôi luôn nỗ lực tìm thấy giải pháp ở hiện tại để tiến đến thành công. Tôi hạnh phúc khi nhìn thấy nỗ lực của mình được đền đáp xứng đáng. Tôi mang những điều tốt đẹp tôi nhận được từ cuộc đời cho đi với trái tim chân thành. Tôi là người may mắn và hạnh phúc. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Tôi mang may mắn của tôi đến mọi nơi tôi đến. Tôi lan tỏa may mắn của tôi đến mọi người tôi gặp. Mọi người vui mừng khi tôi có mặt. Mọi người đều mong muốn tôi hạnh phúc và thành công. Tôi dễ dàng thu hút tiền bạc và quý nhân vào cuộc đời tôi. Tôi là người may mắn. Tôi suy nghĩ, nói và hành động tích cực. Tôi gửi năng lượng rung động cao đến vũ trụ. Tôi sống thuận theo quy luật tự nhiên, quy luật vũ trụ. Trời đất luôn phù hộ cho tôi. Tôi thu hút những điều tích cực và những người tích cực trong cuộc sống của tôi. Tôi hạnh phúc, khỏe mạnh và yêu đời. Tôi chọn làm những điều tuyệt vời ngày hôm nay. Hôm nay, tôi tận hưởng mọi khoảnh khắc một cách trọn vẹn nhất. Hôm nay, tôi tử tế hơn, thông minh hơn và khôn ngoan hơn. Tôi vui vẻ chấp nhận mọi thử thách mà cuộc sống mở ra cho tôi. Tôi đã sẵn sàng để bắt đầu một ngày mới. Tôi chịu trách nhiệm về cuộc sống của tôi. Tôi luôn nhận được chỉ dẫn của vũ trụ để hoàn thành tốt mọi việc. Tôi ngày càng thăng tiến trong sự nghiệp của mình. Tôi không ngừng phát triển bản thân trong mọi hoàn cảnh. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, biến thử thách thành cơ hội thành công. Tôi có sức mạnh vô hạn để khiến tất cả ước mơ của tôi trở thành sự thật. Tôi luôn nỗ lực tìm thấy giải pháp ở hiện tại để tiến đến thành công. Tôi hạnh phúc khi nhìn thấy nỗ lực của mình được đền đáp xứng đáng. Tôi mang những điều tốt đẹp tôi nhận được từ cuộc đời cho đi với trái tim chân thành. Tôi là người may mắn và hạnh phúc. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Tôi mang may mắn của tôi đến mọi nơi tôi đến. Tôi lan tỏa may mắn của tôi đến mọi người tôi gặp. Mọi người vui mừng khi tôi có mặt. Mọi người đều mong muốn tôi hạnh phúc và thành công. Tôi dễ dàng thu hút tiền bạc và quý nhân vào cuộc đời tôi. Tôi là người may mắn. Tôi suy nghĩ, nói và hành động tích cực. Tôi gửi năng lượng rung động cao đến vũ trụ. Tôi sống thuận theo quy luật tự nhiên, quy luật vũ trụ. Trời đất luôn phù hộ cho tôi. Tôi thu hút những điều tích cực và những người tích cực trong cuộc sống của tôi. Tôi hạnh phúc, khỏe mạnh và yêu đời. Tôi chọn làm những điều tuyệt vời ngày hôm nay. Hôm nay, tôi tận hưởng mọi khoảnh khắc một cách trọn vẹn nhất. Hôm nay, tôi tử tế hơn, thông minh hơn và khôn ngoan hơn. Tôi vui vẻ chấp nhận mọi thử thách mà cuộc sống mở ra cho tôi. Tôi đã sẵn sàng để bắt đầu một ngày mới. Tôi chịu trách nhiệm về cuộc sống của tôi. Tôi luôn nhận được chỉ dẫn của vũ trụ để hoàn thành tốt mọi việc. Tôi ngày càng thăng tiến trong sự nghiệp của mình. Tôi không ngừng phát triển bản thân trong mọi hoàn cảnh. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, biến thử thách thành cơ hội thành công. Tôi có sức mạnh vô hạn để khiến tất cả ước mơ của tôi trở thành sự thật. Tôi luôn nỗ lực tìm thấy giải pháp ở hiện tại để tiến đến thành công. Tôi hạnh phúc khi nhìn thấy nỗ lực của mình được đền đáp xứng đáng. Tôi mang những điều tốt đẹp tôi nhận được từ cuộc đời cho đi với trái tim chân thành. Tôi là người may mắn và hạnh phúc. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Tôi mang may mắn của tôi đến mọi nơi tôi đến. Tôi lan tỏa may mắn của tôi đến mọi người tôi gặp. Mọi người vui mừng khi tôi có mặt. Mọi người đều mong muốn tôi hạnh phúc và thành công. Tôi dễ dàng thu hút tiền bạc và quý nhân vào cuộc đời tôi. Tôi là người may mắn. Tôi suy nghĩ, nói và hành động tích cực. Tôi gửi năng lượng rung động cao đến vũ trụ. Tôi sống thuận theo quy luật tự nhiên, quy luật vũ trụ. Trời đất luôn phù hộ cho tôi. Tôi thu hút những điều tích cực và những người tích cực trong cuộc sống của tôi. Tôi hạnh phúc, khỏe mạnh và yêu đời. Tôi chọn làm những điều tuyệt vời ngày hôm nay. Hôm nay, tôi tận hưởng mọi khoảnh khắc một cách trọn vẹn nhất. Hôm nay, tôi tử tế hơn,
thông minh hơn và khôn ngoan hơn. Tôi vui vẻ chấp nhận mọi thử thách mà cuộc sống mở ra cho tôi. Tôi đã sẵn sàng để bắt đầu một ngày mới. Tôi chịu trách nhiệm về cuộc sống của tôi. Tôi luôn nhận được chỉ dẫn của vũ trụ để hoàn thành tốt mọi việc. Tôi ngày càng thăng tiến trong sự nghiệp của mình. Tôi không ngừng phát triển bản thân trong mọi hoàn cảnh. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, biến thử thách thành cơ hội thành công. Tôi có sức mạnh vô hạn để khiến tất cả ước mơ của tôi trở thành sự thật. Tôi luôn nỗ lực tìm thấy giải pháp ở hiện tại để tiến đến thành công. Tôi hạnh phúc khi nhìn thấy nỗ lực của mình được đền đáp xứng đáng. Tôi mang những điều tốt đẹp tôi nhận được từ cuộc đời cho đi với trái tim chân thành. Tôi là người may mắn và hạnh phúc. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Tôi mang may mắn của tôi đến mọi nơi tôi đến. Tôi lan tỏa may mắn của tôi đến mọi người tôi gặp. Mọi người vui mừng khi tôi có mặt. Mọi người đều mong muốn tôi hạnh phúc và thành công. Tôi dễ dàng thu hút tiền bạc và quý nhân vào cuộc đời tôi. Tôi là người may mắn. Tôi suy nghĩ, nói và hành động tích cực. Tôi gửi năng lượng rung động cao đến vũ trụ. Tôi sống thuận theo quy luật tự nhiên, quy luật vũ trụ. Trời đất luôn phù hộ cho tôi. Tôi thu hút những điều tích cực và những người tích cực trong cuộc sống của tôi. Tôi hạnh phúc, khỏe mạnh và yêu đời. Tôi chọn làm những điều tuyệt vời ngày hôm nay. Hôm nay, tôi tận hưởng mọi khoảnh khắc một cách trọn vẹn nhất. Hôm nay, tôi tử tế hơn, thông minh hơn và khôn ngoan hơn. Tôi vui vẻ chấp nhận mọi thử thách mà cuộc sống mở ra cho tôi. Tôi đã sẵn sàng để bắt đầu một ngày mới. Tôi chịu trách nhiệm về cuộc sống của tôi. Tôi luôn nhận được chỉ dẫn của vũ trụ để hoàn thành tốt mọi việc. Tôi ngày càng thăng tiến trong sự nghiệp của mình. Tôi không ngừng phát triển bản thân trong mọi hoàn cảnh. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, biến thử thách thành cơ hội thành công. Tôi có sức mạnh vô hạn để khiến tất cả ước mơ của tôi trở thành sự thật. Tôi luôn nỗ lực tìm thấy giải pháp ở hiện tại để tiến đến thành công. Tôi hạnh phúc khi nhìn thấy nỗ lực của mình được đền đáp xứng đáng. Tôi mang những điều tốt đẹp tôi nhận được từ cuộc đời cho đi với trái tim chân thành. Tôi là người may mắn và hạnh phúc. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Tôi mang may mắn của tôi đến mọi nơi tôi đến. Tôi lan tỏa may mắn của tôi đến mọi người tôi gặp. Mọi người vui mừng khi tôi có mặt. Mọi người đều mong muốn tôi hạnh phúc và thành công. Tôi dễ dàng thu hút tiền bạc và quý nhân vào cuộc đời tôi. Tôi là người may mắn. Tôi suy nghĩ, nói và hành động tích cực. Tôi gửi năng lượng rung động cao đến vũ trụ. Tôi sống thuận theo quy luật tự nhiên, quy luật vũ trụ. Trời đất luôn phù hộ cho tôi. Tôi thu hút những điều tích cực và những người tích cực trong cuộc sống của tôi. Tôi hạnh phúc, khỏe mạnh và yêu đời. Tôi chọn làm những điều tuyệt vời ngày hôm nay. Hôm nay, tôi tận hưởng mọi khoảnh khắc một cách trọn vẹn nhất. Hôm nay, tôi tử tế hơn, thông minh hơn và khôn ngoan hơn. Tôi vui vẻ chấp nhận mọi thử thách mà cuộc sống mở ra cho tôi. Tôi đã sẵn sàng để bắt đầu một ngày mới. Tôi chịu trách nhiệm về cuộc sống của tôi. Tôi luôn nhận được chỉ dẫn của vũ trụ để hoàn thành tốt mọi việc. Tôi ngày càng thăng tiến trong sự nghiệp của mình. Tôi không ngừng phát triển bản thân trong mọi hoàn cảnh. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, biến thử thách thành cơ hội thành công. Tôi có sức mạnh vô hạn để khiến tất cả ước mơ của tôi trở thành sự thật. Tôi luôn nỗ lực tìm thấy giải pháp ở hiện tại để tiến đến thành công. Tôi hạnh phúc khi nhìn thấy nỗ lực của mình được đền đáp xứng đáng. Tôi mang những điều tốt đẹp tôi nhận được từ cuộc đời cho đi với trái tim chân thành. Tôi là người may mắn và hạnh phúc. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Tôi mang may mắn của tôi đến mọi nơi tôi đến. Tôi lan tỏa may mắn của tôi đến mọi người tôi gặp. Mọi người vui mừng khi tôi có mặt. Mọi người đều mong muốn tôi hạnh phúc và thành công. Tôi dễ dàng thu hút tiền bạc và quý nhân vào cuộc đời tôi. Tôi là người may mắn. Tôi suy nghĩ, nói và hành động tích cực. Tôi gửi năng lượng rung động cao đến vũ trụ. Tôi sống thuận theo quy luật tự nhiên, quy luật vũ trụ. Trời đất luôn phù hộ cho tôi.
Tôi thu hút những điều tích cực và những người tích cực trong cuộc sống của tôi. Tôi hạnh phúc, khỏe mạnh và yêu đời. Tôi chọn làm những điều tuyệt vời ngày hôm nay. Hôm nay, tôi tận hưởng mọi khoảnh khắc một cách trọn vẹn nhất. Hôm nay, tôi tử tế hơn, thông minh hơn và khôn ngoan hơn. Tôi vui vẻ chấp nhận mọi thử thách mà cuộc sống mở ra cho tôi. Tôi đã sẵn sàng để bắt đầu một ngày mới. Tôi chịu trách nhiệm về cuộc sống của tôi. Tôi luôn nhận được chỉ dẫn của vũ trụ để hoàn thành tốt mọi việc. Tôi ngày càng thăng tiến trong sự nghiệp của mình. Tôi không ngừng phát triển bản thân trong mọi hoàn cảnh. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, biến thử thách thành cơ hội thành công. Tôi có sức mạnh vô hạn để khiến tất cả ước mơ của tôi trở thành sự thật. Tôi luôn nỗ lực tìm thấy giải pháp ở hiện tại để tiến đến thành công. Tôi hạnh phúc khi nhìn thấy nỗ lực của mình được đền đáp xứng đáng. Tôi mang những điều tốt đẹp tôi nhận được từ cuộc đời cho đi với trái tim chân thành. Tôi là người may mắn và hạnh phúc. Tôi là một người may mắn bẩm sinh. Tôi mang may mắn của tôi đến mọi nơi tôi đến. Tôi lan tỏa may mắn của tôi đến mọi người tôi gặp. Mọi người vui mừng khi tôi có mặt. Mọi người đều mong muốn tôi hạnh phúc và thành công. Tôi dễ dàng thu hút tiền bạc và quý nhân vào cuộc đời tôi. Tôi là người may mắn. Tôi suy nghĩ, nói và hành động tích cực. Tôi gửi năng lượng rung động cao đến vũ trụ. Tôi sống thuận theo quy luật tự nhiên, quy luật vũ trụ. Trời đất luôn phù hộ cho tôi. Tôi thu hút những điều tích cực và những người tích cực trong cuộc sống của tôi. Tôi hạnh phúc, khỏe mạnh và yêu đời. Tôi chọn làm những điều tuyệt vời ngày hôm nay. Hôm nay, tôi tận hưởng mọi khoảnh khắc một cách trọn vẹn nhất. Hôm nay, tôi tử tế hơn, thông minh hơn và khôn ngoan hơn. Tôi vui vẻ chấp nhận mọi thử thách mà cuộc sống mở ra cho tôi. Tôi đã sẵn sàng để bắt đầu một ngày mới. Tôi chịu trách nhiệm về cuộc sống của tôi. Tôi luôn nhận được chỉ dẫn của vũ trụ để hoàn thành tốt mọi việc. Tôi ngày càng thăng tiến trong sự nghiệp của mình. Tôi không ngừng phát triển bản thân trong mọi hoàn cảnh. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, biến thử thách thành cơ hội thành công. Tôi có sức mạnh vô hạn để khiến tất cả ước mơ của tôi trở thành sự thật. Tôi luôn nỗ lực tìm thấy giải pháp ở hiện tại để tiến đến thành công. Tôi hạnh phúc khi nhìn thấy nỗ lực của mình được đền đáp xứng đáng. Tôi mang những điều tốt đẹp tôi nhận được từ cuộc đời cho đi với trái tim chân thành. Tôi là người may mắn và hạnh phúc. Ngay bây giờ, tất cả chúng ta hãy cùng nhau trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu vô điều kiện bằng cách khởi lên lời cầu nguyện chúc phúc cho những người thân yêu của chúng ta, cho dù còn sống hay đã khuất. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất
về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng.
Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng.
Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng.
Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn
tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Chúng ta vừa nhất tâm trong chánh niệm, khởi lên lời cầu nguyện chúc phúc cho những người thân yêu của chúng ta. Đây là tâm đại từ đại bi. Chính nguồn năng lượng tốt lành này được gửi đến vũ trụ để trợ lực cho người thân của chúng ta, đồng thời quay trở lại cuộc sống của chúng ta, mang đến những phước lành và may mắn, khiến tất cả những ước nguyện của chúng ta trở thành sự thật. Cô cần chào tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả các bạn.